occlusale et les deux faces sont polymérisées, suivies par l'intrados. Le contact est trop postérieur. Vous voyez qu'il est en position trop postérieure. L'objectif cái phần lúc nãy á, thì điểm tiếp xúc thì nói là nó hơi nằm phía sau quá, mà cái zip mà nằm phía sau là giống như mình thấy cái lưỡi ra sau rồi sáng này chiếu á, thành ra đó là mình phải mài điều chỉnh trên cái zip. L'objectif, ça n'est pas de reculer la mandibule, c'est d'avoir une zone plate pour recevoir le contact, de déprogrammer les mécanorécepteurs des dents, et c'est grâce à la langue. Thì thầy nói là cái mục tiêu của cái zip này á, nó không phải là rotuler, có nghĩa là không có phải là đẩy cái hàm dưới ra phía sau, mà mục tiêu của cái zip này và mục tiêu của cái zip này á, là nó giống như là nó vừa vặn, nó phải thẳng. Và mục tiêu của cái zip này nó giống như là nó sẽ vừa vặn. d'obtenir un point de contact mignon sur une surface plate, perpendiculaire aux antagonistes et non déviante. Và mình xóa những cái phần tiếp xúc ở phía sau á, và mình làm cho cái mặt phẳng nó nhẵn với phẳng. Il faut que ce soit neutre. On ne demande pas à la butée d'amener le patient dans une position particulière. C'est le patient, grâce à sa langue et à la décontraction de ses muscles, qui va nous donner sa position de déglutition. Mais monsieur, j'ai une question. Si on fait le geste comme ça, sans contact dentaire, comment on peut mettre sur OIM? Comment on peut? On peut remettre les dents OIM parce qu'avec le geste... Parce qu'on cherche à positionner la mandibule sur le chemin de fermeture. Oui. Et après, en fermeture, quand on est en contact, il y a les mécanorécepteurs du parodonte qui donnent des informations proprioceptives sur les contacts qui vont amener la mandibule à se mettre dans une position un peu Mais déviée. la geste c'est incisive. Oui, justement. C'est-à-dire c'est séparer On ne des dents. risque pas d'avoir... Oui, mais c'est porté 2-3 minutes. C'est Deux, pas trois. pour des heures. C'est pour... Et après ça, on retire. Oui, on a une expérimentation là-dessus, sur une thèse de prothèses déjà depuis longtemps, qui ont été faites en électromyographie. Ça correspond à la position des contractions des muscles élévateurs. Et ça dure 20 minutes. Thì cái phần mà làm cái zip này á, thứ nhất á, thì lưu ý cái phần điều chỉnh tiếp xúc á, nó phải nhẵn phẳng và cái hướng nó sẽ vuông góc lên luôn cái phần mà cái răng cửa hàm dưới khi mà cắn lại đó, là bởi vì á, thứ nhất là mục tiêu của cái zip là vừa vặn xóa đi những cái mức độ cảm nhận của những cái thụ thể mà cơ học của dây chằng nha chu thôi, và cái mục tiêu của cái zip nó sẽ làm cho cái cơ thư giãn. Và đã có những cái bằng chứng khoa học đưa ra khi mang cái zip đó là cái cơ thư giãn, người ta sử dụng cái điện cơ đồ á, thì thấy được cơ thư giãn trong khi bệnh nhân mang cái zip với cái khoảng thời gian rất là ít, khoảng chừng 3 hoặc là 5 phút thôi, thậm chí là nhiều là 10-20 phút trên lâm sàng thôi. Rồi sau đó khi mà tháo ra thì lập tức là mình hàm dưới sẽ tìm lại được cái vị trí lọc của ta ra. Nous ne voulons qu'un contact antérieur et médian, de façon à ce que s'il y a des contacts symétriques, s'il y a un qui est plus fort que l'autre, le patient va dévier automatiquement du côté du surcontact. En ayant un contact antérieur et médian, on est sûr que le patient ne va pas dévier. Tại sao làm cái zip ở răng cửa và ngay phía trước á, là bởi vì khi mà chúng ta cho bệnh nhân cắn lại ở những cái trường hợp bệnh lý á, ví dụ như bên nào nó có tiếp xúc nhiều hơn thì lập tức là cái hàm dưới cũng như cái lưỡi tự động nó đẩy vào phía bên mà có tiếp xúc nhiều hơn mà nó cắn lại. Thì khi làm cái zip này giống như là deprogram đi, nó xóa đi hết những cái hoạt động cơ cũ và đồng thời là cái zip này đã nằm ở phía trước, thì như vậy nó có khuynh hướng là nó sẽ giúp cho cái hàm dưới cắn lại thẳng ra phía trước. Et il y a eu de nombreuses études par les écoles fonctionnelles de l'occlusion sur l'utilisation de plaques antérieures pour décontracter les muscles. On va citer Jean Monod avec les plaques de Hawley, les plaques rétro-incisives. Mais ces plaques rétro-incisives prennent des contacts antérieurs. Nous, on a réduit à la plus simple expression de façon à être sûr de ne pas avoir une déviation. Thì cũng có nhiều tác giả là đưa ra những cái tương tự như cái xích á, mà ví dụ như là nó sẽ có những cái sự tiếp xúc lên khoảng từ 4 răng cửa hoặc là nhiều hơn á, nhưng mà cái mục tiêu của thầy á là làm sao cho tránh cái hàm dưới nó lệch sang bên nhiều nhất có thể. Do đó cái xích của thầy nó chỉ trong khá là nhỏ và nó nằm trong giới hạn giữa hai răng cửa giữa thôi.
Et ça, c'est le travail. Ce travail a été fait à l'Université de Brest. C'est la thèse d'un de nos amis qui s'appelle Jean-Yves De Guerne sur la répétitivité des contacts sur le chemin de fermeture. C'est une thèse déjà ancienne, mais qui a été validée en électromyographie. Và cái này nó cũng đưa ra bằng chứng khoa học, dựa vào một cái đề tài nghiên cứu sinh ở trong cái trường đại học ở Huế, hồi xưa thầy làm ở đó, thì họ đưa ra là coi như là dựa vào kết quả của điện cơ đồ là cho thấy là những cái phần này nó lặp lại được những cái tiếp xúc, nói chung mình tìm lại những cái tiếp xúc trên cái con đường đóng hàm. On va vous apprendre dans le TP, je vais vous montrer comment on fait une butée comme ça dans le TP pour voir, c'est des choses que nous pratiquons depuis 30 ans en pratique quotidienne. On sait que tant qu'on ne mettait pas la langue, on avait des positions qui étaient peut-être un peu trop postérieures. Et depuis qu'on met la langue, tous les cas qu'on n'arrivait pas à gérer, on les gère grâce à la langue. Bây giờ là thầy sẽ chỉ với chúng ta làm sao thực hiện một cái JIT đơn giản như vậy trên lâm sàng, và thầy đã làm cái JIT tương tự như vậy trong hành nghề là cũng chừng 30 năm rồi. Je vais juste vous montrer la petite vidéo, puis je vous en montrerai une autre après. Oui. Voilà, c'est bon. Là, c'est bon, c'est impeccable. Vous voyez comment doit être réglée la butée? Un seul contact sur une surface plate non déviée. Et le plus médian possible, au milieu. Thì thầy nói là cái điểm tiếp xúc á, như các anh chị thấy á, một điểm tiếp xúc càng nó nằm vô chính giữa càng tốt, tại vì cái mục tiêu của mình là tránh cho cái hàm dưới nó bị lệch sang bên. Positionne ta langue contre le palais antérieur et tu fais un test de déglutition ou deux, vas-y. Langue au palais et une déglutition ou deux, entre autres. On refait la même manœuvre. Tu fermes tout doucement. Premier contact, tu montres du doigt où il est. D'accord. Maintenant, on va essayer de matérialiser sur du papier. Essaye de mettre la langue au palais au-dessus du papier. Alors, ta langue est au palais. Tu fermes tout doucement et tu t'arrêtes au premier contact. Derrière. Ah, c'est derrière. Hein. On a une petite prématurité sur la partie distale de la 47. Vas-y, ferme. Tu glisses un peu? Parce que un tout petit peu, mais beaucoup moins. On remet la butée, on va recommencer une autre fois. Il nous reste ici une toute petite retour. Et là, je sais, oui, dans la serrure. Alors, je vous signale que les vidéos que vous voyez sont des vidéos qui sont faites pendant les travaux pratiques, c'est-à-dire qu'il y a juste mon frère autour qui surveille mon travail. Hein. Donc on ne choisit pas nos patients d'une façon aléatoire. Ce n'est pas des patients qu'on a préprogrammés. Et je suis surveillé par 8 ou 10 paires d'yeux autour de moi. Il y a des yeux qui me... Donc j'ai pas de problème. Moi je ne choisis pas les patients. Dans la vie quotidienne, vous ne choisissez pas vos patients, moi non plus. Et c'est pourquoi en général les TP de butée ou autres, on les fait toujours sur des praticiens qui sont dans la salle. Thì thầy nói là đó là những cái video mà để chiếu chúng ta, đó là những cái video được thực hiện trên bệnh nhân mà cũng thực hiện trong những cái giờ TP mà của những cái băng cắn khớp á, cũng là những người tham dự giống như các anh chị á, có nghĩa là thầy làm dưới con mắt của 8, 9, 10 người gì đó, nhìn soi mói đầy xung quanh, và bệnh nhân nó không phải là của thầy lựa chọn, coi như là bệnh nhân bất kỳ. Giống như lúc này là mình cũng có chuẩn bị một bệnh nhân cho thầy, lát nữa thầy sẽ làm. Alors quand vous avez fait ce protocole qui allie un moyen mécanique qui est la butée, qui permet de décontracter les muscles masticateurs et de déprogrammer les engrammes d'adaptation du système nerveux central, la langue nous raccorde à la déglutition et nous donne la position de déglutition. Thì như vậy là thầy nói lại cái mục đích của cái JIT này nữa. Mục đích của cái JIT thứ nhất á, giống như là nó thư giãn cơ nhai toàn bộ. Cái thứ hai nữa là nó sẽ giúp giống như deprogram, nó sẽ xóa đi tất cả những cái gì mà cái thụ cảm thể cơ học của dây chằng nha chu nó cảm nhận, để từ đó cái lưỡi đặt đúng lại vị trí và nó thiết lập lại được cái phần mà vị trí sinh lý tốt cho lưỡi. Nous ne cherchons à régler que cette position de déglutition puisque c'est notre position naturelle. Donc n'utilisons pas d'artifice de manipulation qui risquerait d'induire le patient dans une position qui n'est pas la sienne.
Thầy phản đối cái chuyện mà mình hướng dẫn ghi cái vị trí xung quanh trung tâm á, tại vì cái đó là một cái vị trí phụ thuộc vào cái sự hướng dẫn của nhà lâm sàng. Đôi khi á, mình thực hiện một cái vị trí hướng dẫn nó không đúng như vị trí tự nhiên của bệnh nhân, trong khi nút đó là một cái vị trí tự nhiên của bệnh nhân. Et c'est pourquoi quand on parle maintenant de cette occlusion obtenue grâce à la langue, c'est l'occlusion de déglutition. Chính vì vậy mà thầy nói là cái tiếp xúc khớp cắn mà đạt được này á, là cái tiếp xúc khớp cắn đạt được trong quá trình nuốt. Voilà, je crois qu'on est au bout de cette petite vidéo. Alors, voilà les conditions. Attention, si le patient est dans une position allongée ou semi-allongée, ne l'allongez jamais complètement. Vous allez être dans une position postérieure. Semi-allongée, la tête dans l'axe du corps. La tête doit absolument être dans l'axe du corps, avec la langue appuyée contre la partie antérieure du palais. Si la tête est basculée en arrière, la mandibule se déplace en arrière. Thì một cái điều thì đưa ra cái lời khuyên nữa là nếu như mà bệnh nhân ở trong một cái vị trí bình thường chúng ta hay làm á, vị trí duỗi thẳng cái đầu ngửa ra, thì như vậy á, cái hàm dưới nó cũng sẽ thụt qua phía sau. Do đó thầy yêu cầu khi mà chúng ta làm cái này á, thì vị trí làm sao cái đầu nó phải thẳng với cái thân mình á. Pensez au test que vous avez fait ce matin avec la langue. Vous pouvez être certain que si la langue n'est pas correctement placée, la mandibule non plus. Thì một cái điều là nếu như mà cái lưỡi nó không có được đúng vị trí á, thì cái hàm dưới đi theo nó cũng sẽ không đúng vị trí. Alors, si votre patient, quand nous utilisions la butée, temps de la thèse de Marie de Guerne, on ne plaçait pas la langue. Et c'était une grande erreur, on était obligé de demander au patient de juste entrouvrir la bouche pour tirer la butée, parce qu'on avait peur que la mandibule change. Thì một cái trường hợp khác nữa, ví dụ như khi mà mình gắn cái zip lên rồi sau đó là mình muốn tháo zip ra để mình ghi á, thì không có nhất thiết, chỉ còn yêu cầu bệnh nhân há nhỏ thì mình sợ mất đi cái vị trí đó, không cần thiết. Nếu như mà mình đã cho mang zip, cái zip đúng và mình cái lưỡi đã đúng vị trí á, thì há lớn và mình để mình tháo zip ra nó cũng không có bất cứ một cái nguy cơ nào. Mais si la langue est à sa bonne place contre le palais, vous pouvez être tranquille, vous pouvez entrouvrir la bouche plus qu'entrouvrir. La mandibule est verrouillée sur la position de déglutition grâce à la langue. Có nghĩa thì nhấn mạnh lại cái vai trò của cái lưỡi trong lúc mà tìm lại cái vị trí đúng của cái hàm dưới. Et on ne fait jamais une retouche sur une seule vérification. On doit refaire au moins 2 fois la même manœuvre avec le même résultat avant de retoucher un éventuel contact sur le chemin de fermeture. Và như vậy là nếu như mà chúng ta muốn điều chỉnh những cái tiếp xúc cắn khớp ở trên cái con đường đóng hàm tự nhiên này á, chúng ta phải lặp lại được 2 lần cùng y hệt như vậy, chứ không phải là chỉnh trên cái zip sau đó làm lại rồi điều chỉnh những cái tiếp xúc cắn khớp trên cái con đường đóng hàm tự nhiên. Voilà. Alors, on a une deuxième. Ông có cái chị có bây giờ thầy sẽ làm mà. Alors, je montre juste une vidéo ou deux et je vais faire la démonstration. Ouais. Voilà à quoi doit ressembler la butée. Si vous avez une butée comme ça, elle va induire un recul de la mandibule. Vous voyez, il faut qu'elle soit comme ceci, que le patient ait un peu de jeu fonctionnel pour que la langue, quand elle va être placée contre le palais, mette la mandibule dans sa posture de déglutition. Thì như vậy á, thầy nói là nếu như mà chúng ta làm nếu như mà chúng ta làm những cái tiếp xúc trên cái zip giống như cái hình mà hướng bên kia bên trái thì mấy chị á, nó có nguy cơ là đẩy lùi cái hàm dưới ra sau. Nếu như mà làm đúng là phải cái hình hướng bên này là nó giống như là có một cái điểm chặn lại á, thì lúc đó vị trí cái lưỡi nó nuốt lên, cái lưỡi giống như là nó ép lên nữa thì nó sẽ chặn lại ở cái vị trí đó, nó không đẩy cái hàm dưới ra sau được. Hình các chị thấy nha, 2 cái tiếp xúc trên cái phần điều chỉnh nó khác nhau. La butée a ce rôle classique. Elle décontracte un peu les muscles et elle permet de détecter qu'un des anciens de l'occlusion, c'était Guichet, si certains d'entre vous, ça dit certainement quelque chose, appelait l'interférence cachée. Celle que le patient ne vous montre jamais, puisque pour pouvoir fonctionner, il est obligé de l'éviter en permanence.
Et en déprogrammant les mécanorécepteurs du parodonte, eh bien, on déprogramme la fermeture du patient. Et le patient, quand il y a une interférence, bute dessus directement. Thì cái việc mà magazine này nó cũng giúp cho chúng ta thấy được những cái cản trở thức ăn mà trong quá trình khám lúc đầu có thể là chúng ta không có nhận ra. Tại vì trong quá trình bệnh nhân vận động, nếu như có những cái cản trở khớp cắn thì cái hàm dưới của bệnh nhân có xu hướng đến tránh những cái cản trở đó đi. Nếu như chúng ta khám liền trực tiếp thì rất là khó thấy. Còn khi mà mang cái zit vào thì cái zit nó có cái mục đích đó là nó xóa bỏ toàn bộ những cái cảm nhận của cái thụ cảm thể cơ học của dây chằng nha Chu á, nó xóa bỏ cái con đường đóng hàm cũ của bệnh nhân. Thành khi mà mang zit vô bắt đầu là tháo ra, nó giống như là nó trung tính á, thì cắn lại những cái gì mà nó là cản trở thật sự, lúc đó là bệnh nhân sẽ bị vướng liền, bị chạm liền. Vous voyez, celle-ci, elle est caricaturale. Vous voyez, c'est l'interférence sur le chemin de fermeture d'une dent qui s'est égressée complètement. La butée nous permet de la matérialiser. Thì như vậy á, là đối với một số cái cản trở khớp cắn á, trên cái con đường đóng hàm tự nhiên này á, thì nhờ vào cái zit thầy sẽ phát hiện được ra liền. Dites-vous que si le chemin de fermeture et l'occlusion n'est pas en position optimale, s'il y a une malposition de la mandibule, si vous réglez la mastication autour d'une position en malposition, la mastication sera mal réglée aussi, puisque vous n'êtes pas réglé dans la position optimale. Donc, le premier stade du réglage, c'est le réglage du chemin de fermeture et de l'occlusion naturelle de déglutition. Si vous êtes... j'ajoute par rapport à ce qui a été dit ce matin, c'est que pour la puissance des manipulations, les manipulations classiques et forcées, par exemple, j'ai vu des gens, des Américains qui faisaient des manipulations, ils allongeaient le patient et le mettaient en décubitus complet, c'est une position c'est une position de relation centrée assez postérieure. Quand on voit les manipulations qui sont faites par l'école de Jean-Daniel Orpini-Guido, on a des manipulations non forcées, on n'est pas très loin. On est encore un peu en arrière, mais on n'est plus très loin. On n'est pas loin. Hein. Or, il manque que la langue dans le protocole. C'est dommage, vous comprenez? C'est tout. Mais on ne peut pas se passer de la langue. Regardez les orthodontistes, ils l'utilisent largement, la langue. Hein. Thầy nói là ví dụ như trong Non, mais je veux dire que c'est moins grave. On n'est pas très loin. Vous comprenez? On n'est pas si loin que ça. Mais il ne faut pas oublier que la langue a un rôle majeur. Thì thầy nói là trong những cái trường phái bên hàm học á, mà ví dụ như ghi tương quan trung tâm mà cho bệnh nhân nằm ngửa ra á, thì các anh chị biết là trường phái của ai đó là đau xanh á, thì để cho bệnh nhân nằm ngửa ra thì theo ý thầy nó sẽ không có sinh lý, tại vì lúc đó là giống như là cái hàm dưới ngửa ra thì hàm dưới nó bị thụt ra sau. Thì thầy nói là bên cái phần trường phái của Jean-Daniel Orpini có vẻ khá hơn á, nó gần ở vị trí sinh lý nhưng mà lại không sử dụng cái lưỡi, còn thiếu cái lưỡi, cái như gần đó mà thiếu cái lưỡi, còn thầy quan nhận công nhận cái lưỡi. Quan điểm của thầy thôi nha, ví dụ như chúng ta mà nghe những thầy khác mà nói là chúng ta thấy những cái quan điểm trái ngược trở lại. Bon, après, je vous montrerai ces autres cas cliniques. Et on va d'abord vous faire une démonstration. Ouais. Vous voyez, ça nous permet, entre parenthèses, ça nous permet également de vérifier la dimension verticale, de travailler sur la prise de relation intermaxillaire. Enfin bref, c'est des conséquences. Mais d'abord, le protocole de réalisation de la butée, je vais vous en faire une. Thì một số trường hợp như là muốn tìm lại cái kích thước dọc đúng á, thì thầy cũng thực hiện những cái zit ngay ở phía trước như vậy á, để xác nhận lại cái kích thước dọc đúng. Nhưng mà bây giờ thầy sẽ biểu diễn lâm sàng là làm cái zit ha. Voilà. Donc on va en faire une